Muốn biết đàn bà khôn ngoan hay khờ dại, bản lĩnh hay cố chấp, chỉ cần nhìn cách họ xử lý cùng một vấn đề. 1. Không vì ai mà thay đổi bản thân. Là đàn bà, dù có người yêu hay đã có chồng, dù được yêu hay đang yêu thầm một ai đó, cũng đừng vì đàn ông mà đánh mất chính mình. Đàn bà khôn ngoan, đủ tỉnh táo để hiểu rằng hạnh phúc của bản thân không chỉ nằm duy nhất ở tình yêu của đàn ông. Họ đủ thông minh để hiểu người đàn ông kia yêu vì chính con người, bản chất của họ, chứ không phải một con người mới được nhào nặn để làm vui lòng ai đó. Nếu cứ cố chấp thay đổi chỉ vì yêu cầu của nửa kia, thì chẳng sớm thì muộn sẽ có ngày trái tim người ấy đổi thay. Còn đàn bà đã chẳng còn là chính mình nữa rồi. 2. Lời người khác nói xấu mình. Sống ở đời vốn chẳng có ai hoàn hảo, nên các chị em đừng cố gồng mình trở nên toàn diện. Thay vào đó hãy nỗ lực để trở thành phiên bản chính mình hoàn thiện nhất. Đừng nuôi tham vọng làm hài lòng tất thảy mọi người trên cõi đời này. 9 người 10 ý, nếu cứ chạy theo mong muốn của người khác, để ý những lời xỏ xiên, nói xấu thực sự chỉ rước phiền phức, bực bội vào người. Hãy nhớ, một người đàn bà khôn ngoan sẽ không tranh đoạt, chẳng thèm sân si với đời, mà luôn tự mình tìm đến bình an, vui vẻ trong chính tâm hồn. 3. Không coi thường sức khỏe và nhan sắc. Sức khỏe vốn là tài sản quý giá nhất của con người. Sau sức khỏe là nhan sắc. Đàn bà khôn ngoan thừa sức hiểu điều này. Đàn bà dại dột mới từ chối hiểu, bỏ bê chính bản thân, chỉ lo vun vén cho người khác để rồi một ngày bị phản bội vì chính bộ dạng không biết chăm sóc kia. Là người thông minh hiểu rằng sức khỏe và nhan sắc chính là vũ khí để bản thân tự tin khi đối diện với mọi người. Một sức khỏe lành mạnh sẽ giúp phụ nữ thỏa sức cống hiến, làm những gì mình muốn, đi những nơi mình thích, kể cả khi có hay không có đàn ông. 4. Người chồng bội bạc. Sau khi kết hôn, đàn bà ai cũng mong muốn người đàn ông cùng mình già đi trong hạnh phúc, chia sẻ những buồn vui hay sướng khổ trong cuộc sống. Thế nên, nếu chẳng may lấy phải người đàn ông bội bạc vì thú vui ngoài kia mà sẵn sàng phản bội vợ con, thì đấy chính là nỗi đau lớn nhất đời của họ. Nếu phát hiện chồng ngoại tình thay vì cam chịu, đàn bà khôn ngoan hãy mạnh mẽ đá phăng gã đàn ông trăng hoa kia ra khỏi đời mình. Đừng dại dột chấp nhận kiếp chung chồng, càng không thể tiếp tục chung sống, bởi hãy hiểu rằng thói trăng hoa thuộc về bản chất, ăn vào máu, thấm vào xương, nên vạn lời hứa hẹn đều chẳng thể đổi rời. Một nhan sắc trẻ trung, một sức khỏe lành mạnh sẽ giúp phụ nữ thỏa sức cống hiến, làm những gì mình muốn, đi những nơi mình thích, kể cả khi có hay không có đàn ông. Muốn biết đàn bà khôn ngoan hay khờ dại, bản lĩnh hay cố chấp, chỉ cần nhìn cách họ xử lý cùng một vấn đề. 4 thứ cho không đàn bà khôn ngoan chẳng thèm lấy, nhưng đàn bà dại lại cứ ôm vào người. Chuyện tâm sự. Chấp nhận quá khứ chẳng mấy tốt đẹp của vợ, tôi không ngờ có ngày lại nhận cái kết đắng chát đến đau lòng. Nhìn những dòng chữ trên điện thoại, tôi thực sự cảm thấy sợ hãi người phụ nữ mà mình đã yêu say đắm. Hôm qua, lúc cho con ăn, tôi lấy điện thoại của vợ cho bé nghịch thì phát hiện ra những dòng tin nhắn như thế này. Vợ tôi từng yêu gã đàn ông đó đến chết đi sống lại, bị anh ta phản bội, vẫn yêu say đắm. Rồi vợ lại từng tự tử hụt vì quá đau khổ. Tôi chấp nhận hết quá khứ của vợ, chấp nhận làm người đến sau với hy vọng dùng tình yêu cảm hóa cô ấy. Sống với nhau 7 năm, những tưởng vợ đã toàn tâm toàn ý với gia đình thì lại xảy ra chuyện này. Tôi vẫn đang cầm điện thoại của cô ấy.
tôi có nên đưa những tin nhắn này cho bố mẹ hai bên gia đình cùng biết rồi ly hôn không? Chuyện tâm sự. Thấy tôi thử quần áo mới để chuẩn bị đi làm lại sau 6 tháng nghỉ đẻ, chồng liếc xéo rồi phán một câu khiến tôi lạnh người. Vì câu nói của chồng mà vợ chồng tôi đang giận nhau mấy ngày nay. Tôi là mẹ bỉm sữa chuẩn bị đi làm lại sau 6 tháng nghỉ sinh. Nhưng bây giờ tôi đang rất rối trí và không biết nên quyết định như thế nào. Chồng tôi buôn bán và sửa chữa máy tính, thu nhập tuy bấp bênh nhưng không tháng nào dưới con số 25 triệu. Tôi là nhân viên văn phòng, mức lương chỉ tầm 9 triệu một tháng. 6 tháng nay tôi nghỉ sinh. Dù là có tiền hậu sản nhưng chồng vẫn hay tỏ thái độ khó chịu. Anh nói tôi sướng, chỉ việc ở nhà chơi với con, còn việc kiếm tiền do anh lo. Tôi nghe mà buồn lòng nhiều lắm, lại càng mong đợi đến ngày được đi làm lại. Cách đây 3 hôm, tôi đặt mua mấy cái váy mới để chuẩn bị đi làm lại. Khi thử váy, chồng tôi đi ngang qua. Anh liếc nhìn rồi cười nhạo. Nhìn em giống đòn bánh tét quá, ngấn nào đầy ụ ngấn đó. Mà thôi, em nghỉ làm đi, con còn nhỏ, hay đau bệnh, giờ lại bắt đầu ăn dặm. Em định bỏ con bơ bất đấy à? Câu hỏi của chồng khiến tôi vừa tủi thân vừa suy nghĩ. Sau khi sinh, tôi mập hơn, cơ thể đúng là có phì nhiêu hơn. Nhưng sao chồng tôi lại làm vợ tổn thương nặng nề đến thế chứ? Còn con tôi đúng là còi cọc, hay bệnh và bắt đầu giai đoạn ăn uống. Giờ tôi nên đi làm lại ngay hay nghỉ thêm vài năm nữa, đợi con cứng cáp, đi học nhà trẻ rồi mới đi làm đây? Mọi người rất thấu hiểu cho tâm trạng rối bời của bạn hiện giờ. Nhưng để quyết định nghỉ việc, mọi người mong bạn cần đắn đo, cân nhắc kỹ lưỡng hơn, tránh hối hận về sau. Nếu bạn nghỉ việc, chấp nhận ở nhà chăm con, liệu chồng bạn có phụ giúp, chia sẻ, tôn trọng vợ, hay sẽ coi thường vì vợ không kiếm ra tiền? Trong thời gian nghỉ việc, nền tảng kiến thức bạn vốn có sẽ bị mai một dần, chưa kể đến những thay đổi nhanh chóng trong ngành nghề. Nếu một vài năm sau bạn đi làm lại, mọi thứ đã thay đổi. Liệu bạn có đủ tự tin để bắt kịp với xu thế? Nếu quyết định đi làm lại, bạn và chồng nên bàn bạc hướng chăm con cụ thể để đảm bảo an toàn và sự chăm sóc con tốt nhất. Vợ chồng bạn nên thuê bảo mẫu, lắp camera để theo dõi con. Về vấn đề ăn uống, bạn có thể dành thời gian chuẩn bị thức ăn theo đúng thực đơn mình đã lên trước vào cuối tuần và ghi lại lịch ăn, chơi, đọc sách cho bé rồi đưa cho bảo mẫu. Thời gian đầu chắc chắn sẽ rất vất vả, nhưng chỉ cần vợ chồng bạn cùng chia sẻ với nhau, mọi chuyện sẽ trôi qua êm đẹp mà thôi. Hơn nữa, khi đi làm, bạn sẽ được tiếp xúc với xã hội, sẽ tự tin và mạnh mẽ hơn. Hãy nhớ, chủ động tài chính chính là điều quan trọng mà bất cứ người phụ nữ nào cũng cần phải nắm giữ. Chúc bạn sớm đưa ra quyết định cuối cùng sáng suốt nhất.